Lâm Canh Tân 36 tuổi trở nên nổi tiếng, đánh bại Trương Vãn Ý và Tiêu Chiến để trở thành nam chính trong bộ phim gián điệp A Thousand Miles of River and Mountain. Lâm Canh Tân 36 tuổi trở nên nổi tiếng, đánh bại Trương Vãn Ý và Tiêu Chiến, trở thành nam chính trong bộ phim gián điệp A Thousand Miles of River and Mountain. Xin Ly đã mở màn một bộ phim chiến tranh gián điệp của Trung Hoa Dân Quốc, tác phẩm đoạt giải văn học Mao Đan, A Thousand Miles of River and Mountain. Dàn diễn viên phụ hạng nhất cho đội vàng trong số các phim truyền hình chiến tranh điệp viên. Trước đó, từng có một phiên bản phim truyền hình nhận được phản hồi tốt từ thị trường. Lâm Canh Tân 36 tuổi đã trở thành bạn diễn lâu dài với Xin Ly. Rất có thể bộ phim Walking with the Phoenix của Chow Lia-ying và Lâm Canh Tân đã trở thành một hit mà Lâm Canh Tân đã im hơi lặng tiếng trong một thời gian dài, nhưng lại trở nên nổi tiếng. Ông đã được các phương tiện truyền thông lớn công nhận rộng rãi. Sự nổi tiếng của nam diễn viên ngày càng tăng cao và người thu được nhiều lợi nhuận nhất là nam chính Lâm Canh Tân có ngoại hình khá đẹp trai. Giờ đây anh vào vai một vị thần cổ đại lạnh lùng và vui tươi. Màn trình diễn hoàn hảo và màn trình diễn của anh ấy thật cảm động. Lâm Canh Tân đã trở lại trong mắt công chúng. Đệ tứ thập tứ lần đầu ra mắt hôm qua, Bu Bu Trinh Xin, đã trở thành một hit nhỏ và trở thành một ngôi sao thích hợp được mọi người trong triều đại nhà Đường khen ngợi. Ngoại hình của Cang Xin phù hợp với thẩm mỹ của công chúng. Sau này, Chu Treo Biography, Ewan Joel trong The Movie đã bứt phá khỏi ngành và trở thành sinh viên cấp 1 sinh năm 1985. Lâm Canh Tân có nhiều chuyện xảy ra ngoài ngành. Anh từng tranh cãi với Antiphon suốt đêm và trở nên nổi tiếng trong làng giải trí. Anh là người độc ác và hài hước, luôn mỉa mai mình là giấc mơ 900 triệu. Các cô gái, khi anh ấy được nhận vào trường kịch, tôi thậm chí còn tổ chức một cuộc họp dành riêng cho anh ấy. Tôi cảm thấy rằng anh ấy có trình độ thực sự tốt và ngoại hình nổi bật, nhưng anh ấy không có tài năng gì. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, anh ấy đã được nhận vào làm. Một ngoại lệ, anh ấy làm người mẫu đồ họa khi còn học đại học, và anh ấy đã ký hợp đồng với Tangram ngay sau khi tốt nghiệp, bắt đầu thể hiện khả năng diễn xuất xuất chúng của mình trong các bộ phim cổ trang lớn. Trong số những người trẻ sinh sau năm 1985, anh ấy là người đến sớm nhất. Trở nên nổi tiếng, Lâm Canh Tân 36 tuổi trở nên nổi tiếng, đánh bại Trương Vãn Ý và Tiêu Chiến, trở thành nam chính trong bộ phim gián điệp A Thousand Miles of River and Mountain. Nếu sự nghiệp mấy năm qua không trì trệ, không đóng phim lâu và đang trong quá trình hồi phục sức khỏe thì hôm nay chắc chắn anh sẽ lọt vào top 3 sinh viên sinh năm 1985. Trong số sinh viên sinh năm 1985, Chu Y Long, Chen Xiao, Chang Ru Win, V đều bất ngờ nổi lên. Không thể ngồi yên ở nhà nữa và phải phấn đấu cho sự nghiệp của mình. Hiện tại, Lâm Canh Tân đã trở thành nam chính của Xin Ly. A Thousand Miles of River and Mountain là một câu chuyện gián điệp từ những năm 1930. Cuốn tiểu thuyết này của Sun Gan Lu được truyền thể từ một câu chuyện có thật vào năm 1933. Ông già Ca đến Thượng Hải để thực hiện một nhiệm vụ. Hơn chục người đến thư viện họp. 2 người trong số họ là kẻ phản bội và báo tin cho kẻ thù. Hơn chục người lần lượt rời khỏi hiện trường, phần lớn vào tù. Sau đó những người này bị dùng làm mồi nhử và thả ra để bắt cá lớn. Là Ye Chi Hiên, người từng là giáo viên của anh, sau này trở thành con tốt của kẻ thù. Chen Chien Ly giả vờ tham gia và trở thành cấp dưới của giáo viên là một công nhân ngầm. Cô và Chen Chien Ly có sự ngưỡng mộ lẫn nhau. Cũng là thủ lĩnh của Chen Chien Ly. Nhân vật nam chính Chen Chien Ly có tính cách điềm tĩnh và khôn ngoan, dũng cảm và tháo vát. Nữ chính có tính khí nóng nảy và trí tuệ, tính cách mọt sách, cứng rắn và dũng cảm. Phim điệp viên luôn được các nam diễn viên yêu thích. Diễn xuất của loại vai này có nhiều lớp, nhiều cảnh trong phim.
nhân vật phong phú thường để lại cho khán giả dư vị bất tận. Người thành công hơn là Hồ Ca và Tôn Hồng Lôi, hai nhân vật nam chính của bộ phim gián điệp trực tuyến A Thousand Miles of River and Mountain. Trước đó đã nói về Trương Vãn Ý và Tiêu Chiến, nhưng cả hai bên đều chưa hoàn tất thỏa thuận. Do lịch trình sau khi Lâm Canh Tân trở nên nổi tiếng, anh ấy được vốn ưu ái. Lâm Canh Tân đang bước vào giai đoạn chuyển giao ở tuổi 36 và chưa bao giờ đóng phim gián điệp nên anh ấy rất coi trọng dự án này. Lâm Canh Tân 36 tuổi trở nên nổi tiếng, đánh bại Trương Vãn Ý và Tiêu Chiến, trở thành nam chính trong bộ phim gián điệp A Thousand Miles of River and Mountain. Lâm Canh Tân có tính cạnh tranh rất cao, một mặt anh ấy được khán giả yêu thích và được cả nước yêu thích, mặt khác anh ấy có lợi thế về ngoại hình và kỹ năng diễn xuất khá tốt. Lâm Canh Tân trong nhiều bộ phim điện ảnh và truyền hình trong vài năm qua như Walking with the Phoenix, Xin hãy gọi cho tôi đạo diễn, V.V. cũng như Chuyện Hoa Hồng vừa được quay cùng Lưu Diệc Phi. Trước đó, nam chính được đồn đại là Trương Vãn Ý và Tiêu Chiến. Trên thực tế, rất có thể Tiêu Chiến và Xin Ly đã hợp tác trong 7 bộ phim truyền hình, gần như mỗi năm một bộ, và Trương Vãn Ý là một diễn viên được đánh giá cao trong lĩnh vực phim truyền hình. Hai người đều phù hợp với vai trò này về mọi mặt. Lâm Canh Tân 36 tuổi trở nên nổi tiếng, đánh bại Trương Vãn Ý và Tiêu Chiến, trở thành nam chính trong bộ phim gián điệp A Thousand Miles of River and Mountain. A Thousand Miles of River and Mountain chắc chắn là một miếng bánh ngon. Nhóm vẫn đang chuẩn bị cho nó. Ngoài ra, nó còn là một cuốn tiểu thuyết đoạt giải và thiết kế nhân vật cũng rất đẹp. Đó là một nguồn tài nguyên đặc biệt tốt cho Lâm Canh Tân. Nhiều cư dân mạng đều cho rằng Lâm Canh Tân rất may mắn. Anh ấy dường như không làm việc chăm chỉ như 85 sinh viên khác, nhưng anh ấy luôn nắm bắt cơ hội và luôn có người sẵn sàng cho đi. Đúng là anh ấy rất may mắn, rất giỏi giao tiếp với mọi người và có rất nhiều bạn bè sẵn sàng giúp đỡ anh ấy. Và việc xuất hiện trên các chương trình tạp kỹ cũng có thể làm tăng sự nổi tiếng của anh ấy. Có thể nói, Lâm Canh Tân đã có một hành trình suôn sẻ. Anh được nhà đường khen ngợi khi mới ra mắt. Sau khi nổi tiếng, anh được giới điện ảnh chú ý chọn làm diễn viên chính từ Từ Khắc và Châu Tinh Trì. Dù im lặng vài năm nhưng sau khi ra mắt lại được Xin Ly săn đón. Trong ảnh, Lâm Canh Tân nhanh chóng trở nên nổi tiếng lần thứ hai. Cư dân mạng rất bao dung với anh ta, sau bao nhiêu năm ngồi lê đôi mách, một người khác thực sự sẽ bị mắng chết, nhưng Lâm Canh Tân thì, trong mắt cư dân mạng, anh ta vẫn là một đứa trẻ lớn. Anh ấy là người chân thật, thú vị và hoạt bát. Không hề che giấu điều đó, điều này đã giúp anh được khán giả yêu mến và yêu mến. Dù sao đi nữa, mọi người cũng không khó chịu vì điều đó và gọi anh là một nghệ sĩ giải trí trong nước. Thay vào đó, họ khó chịu với những kẻ sớm hay muộn giả vờ ngây thơ. Ngôi nhà của ai một ngày nào đó sẽ sụp đổ. Tính xác thực của Lâm Canh Tân dường như rất hiếm, và có một lý do nhất định khiến anh ta có thể được số phận ưu ái.